giờ đây còn bao kiếp sang. Anh buồn đau sắp giao đi làm giang hồ, đã giúp anh sự nghiệp mà dễ sao. Có một ngày mình đi chiếc ánh nâu vàng, lòng em ham muốn quay về nói lại tình anh. Ngồi vô với bố con. Đầu óc em bây giờ chỉ có tiền mà. Đầu óc em bây giờ chỉ có tiền và sen. Báo đăng thằng mù xem phim, thằng điếc nghe cải lương, thằng què thì đá banh. Báo đăng bà già 60 cũng hết nay tay rồi, nhưng tài xế xanh buồn cười em ơi. Có con kiến càng bò ngang cái bàn, có con cò chằn cắn con cò đen, kỳ ngâm ca sâu nó cũng ra đi, để loài khổng lồ mở nhà ngâm ngồi biết bao tháng ngày.